Hôm nay trời mưa, thấy hai bé cún hàng xóm này tội nghiệp quá nè, cứu trợ tụi nó bữa ăn. Rồi mọi người thấy mưa không? Nhà mình cũng nuôi một con nữa, cái có đồ ăn á, mình chia sớt cho hai bé cún này ăn chung. Đây, đây chính là cháu nhà mình đây. Bé này á kén chọn lắm nha mọi người, cho nó ăn ha, phải bưng nó qua nó mới ăn nha. Lu nha, lu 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 lu.